14절 읽은 말씀에 보시면 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 거하심에 우리가 그의 영광을 보니 아버지의 독생자의 영광이요 은혜와 진리가 충만하더라 이렇게 말씀하고 있습니다. Hôm nay câu 14, ngồi lời đã trở nên xác thịt ở giữa chúng ta, đầy ân và lẽ thật chúng ta đã ngắm xem sự vinh hiển của Ngài, thật như vinh hiển của con một đến từ nội cha. 하나님은 어떤 형상을 갖고 계신가? 바로 하나님의 형상을 보여주신 적이 없습니다. Hình ảnh của Đức Chúa Trời thế nào thì chúng ta không thể xem được. 하나님은 말씀으로 나타났습니다. Lời của Đức Chúa Trời. 창세기 1장에 보니까 하나님이 말씀하실 때 그래서 빛이 있으라 하셨는데 빛이 있었다 그랬습니다. Câu 1 là ban đầu có ngôi lời thì ngôi lời ở cùng Đức Chúa Trời. 말씀으로 천지를 창조하신 것입니다. Và lời Đức Chúa Trời thì tạo thế gian này. 근데 우리 눈에 보이지 않는 하나님이 우리 눈에 보이는 하나님으로 나타났습니다. 그래서 말씀이 육신이 되어 오셨다 이렇게 말씀하고 있습니다. Thì lời Đức Chúa Trời không thể nhìn thấy và Đức Chúa Trời cũng vậy, nhưng mà là lời Đức Chúa Trời đến bằng xác thịt. 그분이 바로 그리스도입니다. Người đó là Đấng Christ. 그래서 오늘 제목이 기독론과 참된 성공입니다. Hôm nay chủ đề là Christ học và thành công đích thực. 지난주 암송 구절은 죄 로마서 3장 23절이었습니다. Kinh thánh tuần trước là Roma đoạn 3 câu 23. 다 같이 암송하겠습니다. 시작. 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이르지 못하더니. 금주의 암송 구절은 죄의 결과 로마서 6장 23절입니다. Kinh thánh tuần này là hậu quả của tội lễ Roma đoạn 6 câu 23. 다 같이 합독하겠습니다. 시작. 죄의 삭은 사망이요 하나님의 은사는 그리스도 예수 우리 주 안에 있는 영생입니다. 아멘. 지난주 강단 말씀은 인간론과 기도의 작품이란 제목으로 말씀을 주셨습니다. Tuần trước là chủ nghĩa nhân văn và tác phẩm của cầu nguyện. 에베소서 1장 3절에서 14절 말씀으로 777 기도하면 나온다 그랬습니다. Ê-bê-sô đoạn 1 đoạn 3 câu 14 là 777 cầu nguyện nó sẽ xuất hiện. 7여정의 선택이 나온다. 7 hành trình. 24, 25 영혼의 캠프가 나온다. 24 giờ, 25 giờ và mãi mãi. 이런 내용으로 말씀을 주셨습니다. Nội dung là như thế. 서론적으로 기독교에서 기독이란 단어가 어디에서 나왔을까? 성경에는 그런 단어가 없는데 그래서 늘 의문이 있었습니다. Mở bài thì một từ là Christ là phiên âm của từ nước ngoài. 우리 애들 이제 학생 때 중국에 유학 갔는데 갔다 이제는 여기 집에 왔다 갔다 하잖아요. 어느 날 얘기하다가 이제 기독이란 단어가 그리스도란 단어라고 하더라고요. 이렇게. Thì tôi có một con thì ở nước ngoài thì ngày đó thì hỏi là Kitô nghĩa là Đấng Christ. 찾아보니까 그리스도란 단어가 이제 중국에서 그걸 그리스도라는 단어를 음역을 했는데 길이 사독 그렇게 음역을 한 겁니다. Thì tiếng Trung thì đổi chữ Hán là Kirisado là đó là Christos. 한문으로 기리사독이 그냥 그리스도예요. 그 발음대로. Thì Kirisado có nghĩa là Đấng Christ. 그러니까 너무 끼르니까 그냥 앞자고 끝자만 해서 기독으로 바뀐 겁니다. Chữ đầu tiên và chữ cuối cùng là tóm tắt là Kitô. 그래서 기독이 바로 그리스도입니다. Kitô nghĩa là Đấng Christ. 헬라어로 그리스도란 뜻은 크리스토스거든요. Tiếng Hela là có nghĩa là Christos.
그러니까 우리나라 말 그리스도가 더 정확한 가까운 발음이죠. Thế thì tiếng Hàn là gần hơn, nghĩa là thế. 그래서 기독론은 그리스도론입니다. Thì Chris học là nghĩa là Kitô học. 도대체 그리스도가 무슨 뜻이냐가 중요하죠. Thế thì chúng ta phải biết nghĩa là gì. 교회의 일치를 위해서 1643년 7월 1일 영국의 웨스트민스터 성공회 대성당에 신학자와 의회 의원들이 총회로 모였습니다. Vào ngày mùng 1 tháng 7 năm 1643 thì các nhà thần học và thành viên quốc hội đã tập trung tại nhà thờ ở Westminster ở Anh. 모여서 5년 7개월 동안 작성한 것이 이 소요리 문답입니다. Thế thì là trong số thì là những các câu hỏi và câu trả lời ngắn được viết trong khoảng thời gian là 5 năm. 물론 소요리 문답뿐만 아니라 또 뭐 신앙 고백 웨스트민스터 신앙 고백서라든지 뭐 여러 가지를 작성했는데 그 소요리 문답 가운데 기독론이 나오고 있습니다. Những câu hỏi và câu trả lời thì bao gồm là Kitô học. 총 107문까지 있는데 그 중에 21문부터 시작해서 28문에 이 기독론에 대해서 나옵니다. Nó xuất hiện ở câu hỏi 2128 trong tổng số 107 câu hỏi. 거기 내용에는 나오는 것들은 구속자, 성육신, 그리스도의 새 직분 뭐 그런 내용들이 나옵니다. Thân học về Chúa Christ bao gồm đấng Christ kêu chuộc và sự nhập thể và ba chức vụ của đấng Christ. 그리고 선지자직, 제사장직, 왕직 이런 것에 대해서 나옵니다. Chức vụ tiên tri và chức vụ thời tề lễ và thời vụ. 그리고 그리스도의 낮아지심과 그리스도의 높아지심에 대해서 나옵니다. Và sự hạ mình của Chúa Christ và sự tôn vinh của Chúa Christ. 그 중에 소요리 문답 21문에는 이렇게 질문이 나옵니다. 하나님의 선택하신 자의 구속자가 누구신가? 이렇게 나옵니다. Câu hỏi 21 của sách Giáo lý rút ngắn thì ai là đấng cứu chuộc những người được Chúa chọn? 그 답은 하나님의 선택하신 자의 구속자는 다만 주 예수 그리스도뿐이신데 그는 하나님의 영원한 아들로서 사람이 되셨으니 한 의에 구별되는 두 본성이 있어 영원토록 하나님이시요 사람이시다라고 되어 있습니다. Câu trả lời là đấng Christ duy nhất của những người được Đức Chúa Trời chọn chính là Chúa Giêsu Christ là con đời đời của Đức Chúa Trời. 그리스도에 대해서 이렇게 쭉 여러 가지가 나오는 내용들이죠. 그래서 바로 기독론이라 이렇게 말합니다. Đó nội dung là về đấng Christ thì cho nên là gọi là Kitô học. 그리스도에 대해서 성경에 기록한 부분들이 주로 사복음서입니다. Kinh thánh nó chủ yếu là 4 sách. 그 마태복음은 주로 로마 그 유대인들을 대상으로 해서 기록한 것입니다. Sách Matthew là đây là viết về là Do Thái. 그러다 보니까 그들이 늘 기다리던 왕이 오셨다. 그래서 왕으로 오신 그리스도에 대해서 나오는 것입니다. Người Do Thái luôn luôn mong đợi là một vua thì một vua là đấng Christ. 마가복음은 저 로마에 있는 그 예수 믿는 그 이방인인데 예수 믿는 사람들을 대상으로 기록한 것입니다. Thì sách Mark là cái này về người nước ngoài hay là người dân thì là để cứu rỗi. 초점이 종으로 오신 그리스도다. 우리 죄 문제 해결하러 오신 제사장 되신 그리스도다. 그런 내용으로 기록된 것입니다. Thì người hầu viết thì là đấng Christ. 누가복음은 그 누가가 데오빌로 각하에게 쓴 편지입니다. Sách Luca là viết về là một tông lý về Teovilo.
거기에는 그 예수님이 인간의 몸을 입고 오셨다. 사람으로 오셨다. 그래서 인자란 표현을 많이 썼습니다. 인자란 뜻은 사람의 아들이란 뜻이죠. 인자란 그런 내용들을 많이 썼습니다. Trong sách đó thì Chúa Giêsu là con người thì có xác thịt. 요한복음은 요한이 기록한 것인데 예수 믿는 모든 사람들을 대상으로 해서 쓴 것입니다. Sách Giăng là người viết là Giăng thì là 10 người tất cả đều cứu rỗi. 거기에는 예수님은 사람이지만 하나님이시다. 그래서 하나님이시라는 사실을 쓴 것입니다. Trong sách đó thì Chúa Giêsu là con người vừa là thân. 그래서 오늘 요한복음 1장 1절에 보니 오늘 읽은 말씀에 보니까 말씀으로 계신 하나님이 육신을 입고 이 땅에 오셨다 그렇게 말씀하고 있죠. Thì hôm nay ở Giăng đoạn 1 thì ban đầu có người lời ở cùng Đức Chúa Trời. 그리고 그분은 어두움의 빛으로 오셨다. Và cũng là ban đầu Ngài ở cùng Đức Chúa Trời. 이 땅에 왔는데 아무도 예수님을 반겨주지도 않고 영접하지도 않았다. Nhưng mà không ai thì không ai nhận được. 그 12절에 그러나 영접하는 자 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨다 그랬습니다. Câu 12 nhưng hễ ai đã nhận Ngài thì Ngài ban cho quyền phép trở nên con cái Đức Chúa Trời là ban cho những kẻ tin rải Ngài. 그럼 어떻게 하나님의 자녀가 되느냐? 이것은 혈통으로나 육정으로 이렇게 태어나서 된 것이 아니라 바로 영적으로 하나님의 자녀가 된 것이다. 이렇게 말씀하고 있습니다. Con cái Đức Chúa Trời làm như thế nào thì người lời là đời ẩn và lẽ thật chúng ta đã ngắm xem sự vinh hiển. 그래서 오늘 마지막에 읽은 말씀을 보니까 말씀이 육신이 되어 우리 가운데 오셨는데 그분이 아버지의 독생자의 영광이요 은혜와 진리가 충만했다. 바로 말씀이 육신이 되어서 하나님이 말씀으로 계셨는데 육신을 입고 이 땅에 오신 하나님이시다. 그런 뜻입니다. Hôm nay câu 14 là người lời đã trở nên xác thịt ở giữa chúng ta, đời ân và lẽ thật chúng ta đã ngắm xem sự vinh hiển của Ngài. 그럼 왜 오셨느냐? Tại sao Chúa ấy đến đây? 흑암과 어둠에 빠진 우리를 구원하시기 위해서 오셨다. Là chúng ta trong là bóng tối thì để cứu rỗi. 구원하시는데 어떤 방법으로 구원하시느냐? 바로 예수님이 그리스도란 돈으로 오셔서 우리를 구원하시는 것이다. Phương pháp cứu rỗi là Chúa Giêsu là Đấng Christ. 그럼 그리스도란 뜻은 무엇이냐? 바로 기름 부음 받은 자다 그런 뜻이죠. Đấng Christ nghĩa là gì? Là nhận sức dầu. 구약의 메시아 마시아에게 붓다 기름을 붓다라는 뜻인데 기름 부어 세운 종이 있는데 그 세 직분이 바로 왕과 제사장과 선지자입니다. Trong Cựu Ước thì trong Cựu Ước thì có ba chức vụ là thời tế lễ, bà nhà thiên chỉ, bà vua thì có sức dầu thì đó là thành một chức vụ là Đấng Christ. 그래서 그리스도는 만왕의 왕으로 오셔서 우리를 괴롭히는 보이지 않는 사단의 권세를 꺾으신 왕이시다. 그런 뜻입니다. Thì Đấng Christ là một vua thì phá hủy là Satan. 우리가 절대 해결할 수 없는 우리의 죄 문제를 해결하신 참 제사장으로 오셨다. Một thời tế lễ là xử phạm và tội lỗi là cái này là tất cả giải quyết được. 그리고 하나님 만나게 하시는 참 선지자로 오셨다. Và cũng là nhà tiên tri là một đường gặp Đức Chúa Trời. 그것이 바로 마태복음, 마가복음, 누가복음, 요한복음입니다. Đó là Matthew và Mark, Luca và Giăng. 마태복음은 왕으로 오신 그리스도. Sách Matthew là đến đây là một vua.
마가복음은 제사장으로 오신 그리스도. và sách Mác là thời tiện lễ. 누가복음은 사람의 몸을 입고 오셔서 사람하고 연결하고, 요한복음은 하나님이시기 때문에 하나님하고 연결하고 서로 하나님과 사람 사이를 연결하는 중보자, 그런 선지자 역할을 하신 분이시다, 그런 뜻입니다. Và sách Luca là một con người có xác thịt thì một con đường gặp Đức Chúa Trời được, và một sách Giăng là thân là cũng là gặp được, thì dung chắn là một thời tiện lễ. 그래서 성경에서 답을 딱 낸 것입니다. Và Kinh Thánh có trả lời 예수는 그리스도시다. Chúa Giêsu là Đấng Christ, 우리 모든 문제 해결자다. giải quyết được mọi vấn đề. 그는 참 왕이요 참 제사장이요 참 선지자시다. Vua thật, vua thời tiện lễ thật và nhà tiên tri thật. 그를 믿으면 구원받는 것이다. Nếu mà chúng ta tin người ấy thì cứu rỗi được. 이 구원의 사실을 전하는 것이 전도입니다. Nếu mà các tin là truyền đạt cho người ta thì đây là truyền giáo. 예수님은 땅까지 이 복음을 전하라. 그래서 세계복음화의 그런 미션을 우리에게 주셨습니다. Chúa Giêsu là cho mission thì cho chúng ta là truyền đạt tin này. 그래서 우리는 이미 답을 갖고 있는 것입니다. Cho nên là chúng ta có trả lời rồi. 그래서 모든 성도의 기준은 그리스도가 기준입니다. Và tiêu chuẩn là một thánh đồ. 우리 구원자가 그리스도입니다. Người cứu rỗi là Christ. 우리는 그리스도의 명령을 따라가는 것입니다. Chúng ta cứ đi theo là lời Đấng Christ. 그리스도를 닮아가는 것입니다. Và cũng là chúng ta cứ đi theo. 그분의 이름으로 기도하면 응답을 받습니다. Bằng nhân danh Chúa Giêsu Christ thì là chúng ta nhận ứng đáp được. 그분의 이름을 선포하면 사단 권세가 무너집니다. Nếu mà chúng ta thì tên Chúa Giêsu thì phá hủy Satan. 빛이 임하게 됩니다. Và cũng là ánh sáng. 그래서 그리스도 안에 있으면 모든 문제 끝난 것이다. Trong Đấng Christ thì giải quyết được mọi vấn đề. 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라 이전 것은 지나갔으니 보라 새 것이 되었도다 말씀하셨습니다. Ai cũng ở Đấng Christ thì là quá khứ là qua rồi thì là mới lại được. 이 비밀 가진 자에게 로마서 16장 25절서 28절에 참된 응답이 옵니다. Câu 25 thì 28 thì có ứng đáp thật. 참된 성공이 옵니다. thành công thật. 진짜 참된 성공이 무엇이겠습니까? thành công thật là gì? 하나님 우리 이 땅에 보내신 이유가 무엇입니까? Tại sao Đức Chúa Trời đưa cho thế gian này? 너희가 나를 택한 것이 아니요 내가 너희를 택하여 세웠나니 이는 너희로 가서 과실을 맺게 하고 이 복음 증거하라고 우리를 이 땅에 보내신 것입니다. Theo mà chúng ta không phải chọn Đức Chúa Trời thì Đức Chúa Trời chọn chúng ta sau đó gửi 하나님이 cho thế gian này. 하나님이 이 땅에서 우리에게 응답 주셔서 그 응답 갖고 우리는 많은 영혼 살리는 바로 세계복음화의 축복 누리는 것입니다. Bằng ứng đáp này thì chúng ta thì cứ người truyền đạo ở thế gian này. 이 언약 붙잡고 기도하는 자에게 하나님은 참된 부흥의 이정표를 감추었다가 숨겨두셨다가 주시는 것입니다. Nếu mà chúng ta đang ứng đáp này thì là ẩn này thì nhưng mà xuất hiện lại. 성경에 있는 응답으로 연결됩니다. Thì cái này là liên kết được là ứng đáp của Kinh Thánh. 237 5천 종족 복음화로 연결이 됩니다. 237 và 5.000 dân tộc thì là cũng là kết nối được. 이제 TCK 살린 그 바로 거기까지 연결이 되는 것입니다. Và cũng kết nối được là TCK. 우리는 기도 300%의 보좌의 망대를 가졌기 때문에 하나님이 응답을 주시는 것입니다. Thì chúng ta có một tháp cánh cầu nguyện 300%. 이 보좌의 여정 따라가기 때문에 하나님이 응답 주시는 것입니다. Thì một ngồi cành của tháp canh thì chúng ta cứ đi theo.
이 이정표 따라갈 때 주십니다. Bảng chỉ dẫn thì chúng ta cứ đi theo. 우리가 부산 갈 때 하면 그냥 가는 것이 아니라 이제는 이정표를 보고 따라갑니다. Nếu mà chúng ta đi thành phố Busan thì chúng ta phải đi theo bảng chỉ dẫn. 가다 보니까 대전이란 이정표가 딱 나오죠. Nếu mà thành phố Daejeon, 또 대구가 나오죠. nhìn thấy Daegu, 그러면 바로 연결해서 부산으로 갑니다. sau đó thì đi qua được Busan. 이정표 따라 잘 간 것이죠. Thì bảng chỉ dẫn là tốt. 근데 가다 보니까 원주가 나와요. Nhưng mà nhìn thấy Wonju, 그래서 또 뭐 이렇게 대구로 빠질 줄 알았더니 그다음에 또 강릉이 나와요. sau đó thì thành phố Gangneung, 그다음에 속초가 나와요. sau đó Sokcho, 계속 간 북한이 나옵니다. sau đó là Bắc Triều Tiên. 이정표를 잘못 본 것이죠. Thì đó là bảng chỉ dẫn là sai rồi. 바로 우리는 성경에 나온 성경적인 전도 이정표 따라 가는 것이다. Thì chúng ta cứ đi theo bảng chỉ dẫn là của Kinh Thánh. 하나님은 업에 300%의 응답을 주십니다. Thì là ở doanh nghiệp 300% chúc phúc. 먼저 전문성의 응답을 주십니다. Thì là khoa thì là 300%. 답이 오직입니다. Duy nhất là có đáp. 전문성의 응답받은 사람들은 오직이 된 것입니다. Doanh nghiệp có ứng đáp rồi thì là duy nhất. 그리고 현장성이 나옵니다. Và hiện trường, 현장하고 맞아야 되죠. phối hợp 그리고, hiện trường. 그리고 유일성을 향해서 가는 것입니다. Sau đó chúng ta cứ đi theo duy nhất. 그리고 응답 갖고 우리는 죽은 현장을 살리는 것입니다. Theo ứng đáp này thì chúng ta cứu rỗi là thế gian này. 이때 하나님은 재창조의 응답을 주십니다. Sau đó thì chúc phúc sáng tạo lại. 미래하고 맞아지는 미래성까지 나오게 됩니다. Và cũng là liên kết được là tương lai. 이 응답 속에서 우리는 전도 300% 응답 누리는 것입니다. Trong ứng đáp này thì chúng ta tận hưởng là truyền đạt 300%. 절대로 성령인도 받아라. 그래서 성령인도 보일 때까지 우리는 기다리는 것입니다. Thế thì hãy đợi cho đến khi bạn thấy được sự hướng dẫn của Chúa Thánh Linh. 성령의 역사 따라가는 것입니다. Hãy hướng tới công việc của Chúa Thánh Linh. 성령의 열매 맺는 지속성을 따라가는 것입니다. Hãy đi theo và sự liên tục của việc sinh hóa trai của Thánh Linh. 본론입니다. Thân bài. 성공 중에 성공 최고의 성공인 세계복음화의 이정표를 봐라. Thành công của thành công là cứ thấy là bảng chỉ dẫn phúc âm thế giới. 첫 번째 갈보리산 이정표입니다. Thứ nhất là bảng chỉ dẫn là núi Calvary. 예수님께서 십자가의 갈보리산에서 십자가에 달리실 때에 요한복음 19장 3절 마지막 하신 말씀 내가 다 이루었다 그 말씀하셨습니다. Trên núi Calvary thì là Chúa Giêsu bảo là mọi sự đã hoàn tất. 우리 인간의 근본 문제를 다 십자가에서 해결해 놓으신 것입니다. Mọi vấn đề thì giải quyết được trên thập tự giá. 그 예수 이름 부르고 믿을 때 구원받는 이 모든 문을 다 열어 놓으셨습니다. nhân danh Chúa Giêsu Christ thì là giải quyết được mọi vấn đề. 그리고 마태복음 28장 16절에서 20절에 보니까 이제 하늘과 땅의 모든 권세로 함께 할 테니까 이 복음 전하라고 말씀하셨습니다. Matthew đoạn 28 câu 16 20 thì mọi quyền phép trên trời và dưới đất sẽ cùng các người. 복음 전한 방법까지 주셨습니다. Cũng là có phương pháp truyền đạt. 모든 민족에 제자가 있으니까 제자 찾아 세워라. Các dân tộc thì là có một môn đồ. 마가복음 16장 15절에서 20절에 만민에게 가라. Mark đoạn 16 thì hãy đi đến muôn dân. 내 이름으로 귀신을 내쫓고 그리고 치유하라. Và cũng là tôi cũng bạn sử dẫn sự mạnh của mình để xua đuổi quỷ và chữa lành. 이 권세로 세상 끝날까지 함께 하겠다고 약속하셨습니다. Quyền phép này là
Đức Chúa Trời ở cùng mãi mãi. 이 언약 붙잡으면 여러분은 이제는 이정표를 따라서 정확하게 가고 있는 것입니다. Chúng ta nắm được thì là chúng ta đường này đúng. 두 번째 이정표입니다. Bằng chỉ dẫn thứ hai, 감람산 이정표입니다. núi núi Cam Lam. 사도행전 1장 1절 3절 8절 그리스도 하나님의 나라 오직 성령 충만 이 이정표 따라가라. Tiếng cung vụ đoan 1 cầu 3 cầu 8 thì đón Christ và vương quốc của Đức Chúa Trời và chỉ một Đức Thánh Linh. 하나님의 보좌와 하나님의 나라와 그의 일 하나님의 그런 중요한 그런 미션을 주신 것입니다. Ngôi báo và vương quốc của Đức Chúa Trời và công việc của Ngài. 이 언약 붙잡고 사도행전 1장 14절에 마가다락방에 모였는데 여기서 오직의 제자들이 나온 것입니다. Cùng vụ đoạn 1 thì cầu 14 thì chỉ có các môn đồ thì đi ra. 여기서 무리와 제자가 구분이 된 것이죠. Đám đồng và các môn đồ tách ra được. 여기는 오직의 제자가 아니면 모일 수가 없습니다. Nếu mà môn đồ duy nhất thì không thể đến đây được. 왜 그 당시 핍박이 있었고 막 이단으로 몰았고 절대 그리스도 믿지 못하게 사단이 속이기 때문에 거기 모일 수가 없었죠. Thì ngày đó thì bắt vỡ thì nhưng mà là rất là khó khăn thì không thể đến đây được. 여러분들이 이단 누명 쓰고 있다. 이 성경 보면 제대로 가고 있는 것입니다. Nếu mà là cái gì nhỉ? Có đấng Christ là ngược lại thì đúng. 역사적으로 보면 정말 참된 복음 붙잡으면 사단이 그거 싫어갖고 자꾸 핍박도 하고 자꾸 뭔가 덮어 씌우고 뭔가 자꾸 못 가도록 이렇게 속이는 것입니다. Thế thì bóng tối thì lừa dối thì không đúng đường này. 그래서 우리는 흔들리지 않도록 정확하게 말씀 붙잡고 말씀 따라가면 아무 문제 없다. Cho nên là chúng ta cứ nắm chắc thì ước này thì là đúng. 세 번째 이정표입니다. Bằng chỉ dẫn thứ ba. 하나님이 이제는 마가다락방으로 인도하셨습니다. Thì là anh ấy thì dẫn họ lên các xếp. 새 절기 즉 6월절, 오순절, 수장절 세 절기죠. 그 오순절 날에 하나님의 시간표 따라 역사가 일어났습니다. Và lễ là lễ ngũ tuần thì là có truyền ra. 사도행전 2장 9절서 11절에 보니까 15나라의 전도 문이 열렸습니다. Cùng vụ các sứ đồ đoạn 2 cầu 9 11 thì là 15 quốc gia thì mở ra được. 사도행전 11장 28절에서 30절에 경제 축복도 주시고 세계복음화의 그런 전도의 문이 확 열렸습니다. Và cũng tiếp theo là kinh tế cũng chúc phúc rồi. 하나님이 항상 전도와 선교의 방향 맞추면 하나님 항상 문을 여시고 축복하십니다. Đức Chúa Trời luôn luôn chúc phúc cho là phương pháp thì là phía hướng thì đúng. 다섯 번째 이정표입니다. Bằng chỉ dẫn thứ 5. 아시아의 이정표입니다. Châu Âu. 거기서 사람과 장소와 일과 필요한 것이 다 나왔습니다. Thì châu Á thì con người thì công việc và vị trí thì tất cả thấy được. 거기서 시스템이 갖춰지고 플랫폼이 준비된 것입니다. Hệ thống và platform cũng là chuẩn bị rồi. 흑암이 꺾이고 성령 인도 받기 위해서 막 금식을 했습니다. Và cũng là bóng tối giúp đổ. 그러면서 바울과 바나바 중심으로 해서 바로 선교사로 파송해서 바로 따로 세워서 막 그러면서 막 금식하며 기도하면서 응답받게 되죠. Bà Paulo và Barnabas thì là cũng là cầu nguyện tiếp tục thì hướng dẫn đi theo hướng dẫn Đức Thánh Linh. 여섯 번째 이정표가 왔습니다. Bằng chỉ dẫn thứ 마게도냐 이정표입니다. Macedonia. 전도의 문이 막혔는데 오히려 전도의 전환점이 왔습니다. Thì cửa truyền giáo thì đóng lại nhưng mà một bước ngăn đã đến. 그래서 가보니까 가는 곳마다 하나님이 다 제자를 예비해 놓으셨습니다. Chỗ nào thì có môn đồ thì Đức Chúa Trời chuẩn bị.
사도행전 16장의 루디아, 17장의 야손, 18장의 프리스길라 아굴라 부부, 18장에 따로 세운 제자들 쭉 가는 곳마다 하나님이 예비해 놓은 제자들이 있었습니다. Các sứ đồ đoàn 16 thì Lydi, đoàn 17 Jason, bà 18 thì Perisit và vợ, bà 19 là các môn đồ riêng. 마지막 일곱 번째 이정표입니다. Bằng chỉ dẫn cuối cùng, 로마 이정표입니다. La Mã. 로마는 237 나라 5천 종족이 모이는 곳입니다. Nước La Mã thì 237 5.000 quốc gia. 바로 우리가 전도자의 입장에서 보면 바로 땅끝입니다. Theo nhà truyền đạo thì đó là cuối cùng. 바울은 서바나를 땅끝이라고 생각했는데 바로 세계복음화의 땅끝이 바로 로마입니다. Thì vào thời của Phaolô thì Tây Ban Nha được coi là tận cùng trái đất. 사도행전 19장 21절에 23장 11절 27장 24절에 보니까 바로 땅끝을 본 것이죠. Công vụ đoạn 19, 21, 23, 11 và 27, 24 là Roma sự kết thúc của trái đất. 로마 복음화는 세계복음화다. Phô-cô-mạ Roma là Phô-cô-mạ thế giới. 유럽 여행을 가면 가는 나라마다 다 큰 고속도로가 다 나와 있는데 그 모든 고속도로가 어디로 연결되느냐? 항상 로마로 연결이 됐습니다. Trong du lịch ở châu Âu thì có một đường lớn là cái này là liên kết tất cả là Roma. 그 당시 로마에서 세계를 점령하고 장악하기 위해서 모든 나라를 연결되는 고속도로를 다 깔은 것입니다. Một nước Roma rất là mạnh cho nên là liên kết được là các đường. 모든 길은 다 로마로 통한다 이렇게 나와 있죠. Tất cả các đường là liên kết được một Roma. 사도 바울은 이 길을 타고서 따라가면서 세계복음화를 한 것입니다. Môn đồ Phaolô thì cứ đi theo đường này thì Phô-cô-mạ thế giới. 결론적으로 바로 이런 제자의 응답이 온 것입니다. Kết luận thì câu trả lời của đệ tử như sau. 어떤 제자냐? 로마서 16장 20절의 제자입니다. Môn đồ thế nào thì Roma đoạn 16. 사단이 너희 발 아래 무릎 꿇게 될 것이다. Satan sẽ quỳ lại dưới trần anh em. 왜냐? 복음의 능력 갖고 있으니까. Tại vì là chúng ta có năng lực của phúc âm. 가는 곳마다 흑암이 무릎 꿇고 빛이 임하는 것입니다. chỗ nào thì là Satan sẽ quỳ. 우리가 확실한 복음 가졌다면 염려할 거 없습니다. 두려워할 거 없습니다. Chúng ta có phúc âm thật thì chúng ta không cần lo. 고린도전서 16장 18절에서 19절에 나와 너희를 시원케 하는 자다 그랬습니다. Cô-rin-tô thứ nhất đoạn 16, 18, 19 là đấng làm tươi mới tôi và anh em. 복음 가진 자는 답답하고 그런 자가 아닙니다. 복음 가진 자는 시원케 하는 자다. Người có phúc âm là không phải chán thì là rất là thoải mái. 바로 이런 제자가 되시기 바랍니다. Chúng ta phải làm như môn đồ này. 그래서 우리 시원이 이름이 이 말씀 갖고서 이름이 지어진 겁니다. 시원케 하는 자. Thêm có một con thì là tên là Sion thì theo kinh thánh này. 골로새서 4장 7절 8절 보니까 우리의 사정을 그대로 전달하는 자다. Cô-lô-sê đoạn 4 câu 7 là những người truyền đạt hoàn cảnh của chúng ta. 그 심부름 역할을 잘한 것이죠. Thế thì là truyền đạt rất là tốt. 우리는 말씀을 심부름하는 자입니다. Chúng ta là hầu việc là truyền đạt lời Chúa. 말씀을 그대로 해서 말씀을 전달해야지 내 생각대로 바꾸고 내 유익한 대로 바꾸고 짜집기 하고 그렇게 되면은 하나님의 뜻이 그대로 전달될 수가 없잖아요. 이렇게. Thì chúng ta cứ phải truyền đạt lời Đức Chúa Trời là không edit là không thay đổi. 두기고가 이 역할을 잘한 것입니다.
thì là giống như bay chờ Thu기. 이런 중요한 응답받는 팀들이 하나가 딱 된 것입니다. Thế thì một ứng đắc team là nhận ứng đắc này. 그래서 24, 25 영혼의 응답받는 기도팀이 딱 서진 것입니다. 이게 세계복음화의 팀입니다. Thế thì là chúng ta có một đôi là 24 giờ 25 giờ may mắn. 이런 복음 안에 여러분이 바로 이정표 따라가는 그리스도의 중심으로 세계복 응답 누리는 저와 여러분 되시길 축복합니다. Tôi chúc phúc là trong đấng Christ là cứ đi theo là Chúa Giêsu đấng này. 옆 사람을 보고 인사하세요. 그리스도 예배에 성공하신 것을 축하합니다 하고 인사하세요. 이정표 따라가는 세계복음화의 축복 누리시다 인사하세요. 기도하겠습니다. 하나님 감사합니다. 우리를 그리스도의 증인으로 삼으신 것을 감사합니다. 하나님께서 함께 하셔서 한 주간도 말씀 따라가는 축복 누리게 하여 주옵소서. 예수님의 이름으로 기도합니다. 아멘.